Ờ, ờ, thì chào tất cả mọi người. Chắc là do hôm nay ở đây thì mọi người đều đều hiểu được tiếng Việt được hết, nên là mình xin giới thiệu bằng bằng tiếng Việt. Thế còn sau đấy tí nữa thì Toàn chắc là sẽ có thể nói bằng bằng tiếng Anh cho tiện. Thì mình là Nguyễn Hải Sơn, đây là phó giáo sư của trường đại học Econ Santan ở Lyon, và đang nghiên cứu tại viện công nghệ nano ở Lyon. Thì hôm nay thì rất là vui được làm chairman của cái bài nói chuyện của bạn Trần Trọng Toàn, là hiện nay đang là giảng viên của University of Technology Sydney. Thì xin phép được được giới thiệu qua một chút về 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 gọi là CV của Toàn. Thì Toàn thì lúc trước thì học ở trường đại học quốc gia thành phố Hồ Chí Minh, tốt nghiệp năm 2008, và sau đấy thì bắt đầu là làm master về chemical engineering tại trường NUS ở ở Singapore, và sau đấy thì chuyển sang ở bên Úc. Thì và có quá trình làm PhD những postdoc đều làm thực hiện UTS hết trước, và à, à, đặc biệt là Toàn trong quá trình làm PhD và postdoc ngoài hiện nay thì có rất nhiều các công trình nghiên cứu khoa học được trên những cái tạp chí lớn như là Nature Nanotechnology này, rồi ACS Nano, Advanced Material, Nanoletters, và đều là xoay quanh vấn đề là quantum emitters trong cái vật liệu wide-bandgap semiconductors. Đặc biệt là chắc là hôm nay sẽ nói thêm về vật liệu này là HBN hay là về NV sensor. Thì lúc mà đầu làm để làm PhD postdoc thì Toàn chủ yếu là nghiên cứu về single photon emissions trong một phát lượng tử duy nhất ở trong cái vật liệu này. Nhưng mà hiện nay thì khi mà đã xây dựng cái nhóm nghiên cứu mới của mình, tức là bắt đầu từ năm 2020, thì là Toàn đã chuyển sang bắt đầu là nghiên cứu nhóm nghiên cứu mới của mình. Thì sẽ là TI cũng như là giảng viên của UTS. Thì thay vì việc là dùng làm single photon emission thì dùng cái vật liệu này để nghiên cứu làm sensors, thermal sensors. Thì hôm nay là bài nói chuyện của Toàn, quantum emitters in wide bandgap semiconductors applications in nanoscale thermometry. Xin mọi người là theo dõi, và có gì thì sau đấy mình có thể trao đổi sau khi mà buổi nói chuyện của Toàn kết thúc. Thì bây giờ là Toàn, the floor is yours. Okay, thank you very much, Sơn, for your introduction, and also Kim-ku for the organization of this seminar. I'm so excited to share my work that I've been doing during my PhD and research fellow phase, and now as a lecturer. So I would start. Sorry. Okay, so this is the outline of my talk. Motivation, background, and then I'll go through optical properties, fabrication, and origin of HBN emitters. And then I'll talk a little bit about spectral manipulation of these quantum emitters in HBN, resonant and non-resonant excitation of these emitters, and application of these emitters in HBN. And then finally, I just want to introduce new line of work focused on nanoscale thermometry, nanoscale sensing that I have started out with my own group. So basically where we are, so my lab is currently situated at the UTS Tech Lab. The main campus is basically in the CBD, in the Central Business District of Sydney, but our lab is just around like 10 kilometers away. It's very near the airport, where we have lots of state-of-the-art facilities. So something like antenna chamber that is one of its kind in the Southern Hemisphere, and many other things. So this is just a kind of a quick view of one of our labs at the moment that I recently built. I just basically started at the Faculty of Engineering at UTS
July last year. So it's been, I guess, less than a year. So as Sun has introduced, basically, I just want to quickly recap about my research capability. Pretty much like a kind of a multidisciplinary researcher, if you will, because I studied material science at the bachelor level, and then chemical engineering. I worked in the industry, in the semicon industry, and then I were interested in physics, thanks to some physicists who were colleagues of mine back in Singapore, who actually guided me into this path, which I really love. And then finally, I ended up in electrical engineering, which I have so far has got a lot of knowledge in terms of electronic circuits and wireless and all that stuff. So it's a good mix of everything. But if you look at the kind of line of work that I've been doing, the main focus is still materials. So it's kind of material science, optical properties of materials. And ever since I did my PhD in physics, I kind of inclined towards the physics side of materials. Okay, so yeah, previously I did PhD, my PhD and postdoc under Professor Igor Aranovich and Professor Miloš Toth, exploring a range of optical properties of quantum emitters in wide-bandgap semiconductors, particularly diamond HBN and gallium nitride. And then recently I kind of established my own laboratory at the Faculty of Engineering, Electrical Engineering, specifically focusing on thermometry, thermal transport in nanoscale or microscale circuits, among other applications. And so this is just a bit of our group. So there, these three gentlemen are, they're PhD student. I have supervised as a main supervisor or as a co-supervisors, and they have they've been doing their postdoc or started their postdoc already at different university internationally. And currently, I only have 2 PhD students because, to be honest, studying out the research group, especially in the research environment in Australia, is particularly tough because we're encountering limited budget, limited funding. So I don't really have lots of funding to hire more PhD students. But so far, I'm pretty happy with what I've got. 2 PhD students I think is a good start. All right, so that's a bit of the introduction. I would like to go into the main part of the talk. So motivation, why would we be interested in quantum emitter or single photon emitters? As we have already known, quantum emitters are kind of a quantum hardware that produce only a single photon at a time. And for this very characteristics, it is of tremendous interest for a range of quantum technologies, including quantum computing, quantum communications, as well as quantum sensing. Just a bit of background related to single photon emitters. You can see here, there are 3 types of light sources. The upper top, panel A, you have thermal light, basically like our incandescent light bulb, like halogen light bulb, or a long time ago, something that we flow the current through, a kind of filament is getting real hot, like red hot and yellow hot. They emit what is called as thermal light, and these exhibit super Bosonian or bunching behavior of photons, whereby coherent light, for example, laser light exhibit Bosonian statistics. And finally, single photon source only emitting 1 single photon at a time, exhibiting a kind of a peculiar behavior called photo anti-bunching with a dip at a 0 delay time.
this actually means that there is no two photon hitting two detectors simultaneously. Now, I would like to give a little bit of introductions about a quantum emitter. So the simplest system is the two-level system. I would like to make a quick comparison about trapped atoms, which is the very basic fundamental physical quantum system in vacuum versus solid state defects, which is the focus of this talk. So imagine you have an atom trapped in vacuum. Okay, so it has two orbital states, the ground state and the excited state. And for this quantum system, you would have to hit them on resonance. You have to pump precisely that energy to be able to excite them efficiently. So you need to hit with sub-picometer precision in terms of wavelength, very precise tunable wavelength, laser, to be able to do that. Now, the whole different story would be applicable for solid state defects, such as quantum emitters and HBN or diamonds. The reason for that is because of the existence of phonons or lattice vibrations. Thanks to these phonons, the absorption and emission of phonons, you can excite with energy below or above the optical transition energy. So here, for example, at the below panel, you actually can see 3 examples. So the first example here on the left is resonant excitation and resonant emission. You can see that there's basically there are no phonons, no vibronic levels that's involved in this optical transition. It's purely electronics. Excuse me. So and then you have the normal photoluminescence excitation scheme that is called Stokes excitations, and these kind of excitation exhibit what we call phonon emission, because you pump with higher energy than the optical transition energy, and then there's some phonon emission in the form of relaxation. Finally, gives out a photon. And the third scenario is basically anti-Stokes excitation. Now, anti-Stokes excitation is where you basically steal the energy or absorb the energy from phonons to make the transition possible. So in this scheme, you excite with basically low energy, and you absorb some quanta of phonons. So here on the right, I demonstrate, it's just a cartoon to demonstrate that this is a typical spectrum of an emitter with a zero phonon line, or a no phonon transition and a phonon sideband here, which is the transition that's coupled with the emission of a phonon or multiple phonons. So we can basically excite Stokes or anti-Stokes to effectively excite these defects. And I will go into both the schemes as well as the resonant excitation later in my talk. So just a bit of overview about solid state single photon source at the moment. So in the literature, there have been various type of color centers in solids, such as call it like quantum emitters in diamond, silicon carbide, rare earth material, zinc oxide. And then there are defects in carbon nanotubes, graphene quantum dots, for example. These are a class as 0D quantum materials. And then you have like single molecules as well. And then you have
very, very good, very competitive type of single photon source that is that are quantum dots, gallium nitride, gallium arsenide, and so on and so forth. These are very efficient single photon sources that have very good coherence, very high single photon purity, and all that. However, there have been, back in that day, there were not a discovery of a quantum system that existed in two-dimensional materials. And after our discovery of the room temperature operation, color center in HBN, which basically is a kind of defect state similar to that of color center in diamonds. There are also several other groups who discovered a different version of quantum emitters in 2D materials, particularly in transition metal diazoxynides monolayer. So these quantum emitters, these are not color centers, but those are bound excitons. And for that very reason, they're prone to thermalization, and so they only can be operated under cryogenic temperatures. And as I mentioned before, to be able to characterize and determine whether a single photon source, or like thermal light or laser light, we can use what is known as Henry Brown and Twist, or HBT setup, where we have a beam splitter that split the collected photons into two avalanche photodiode that are capable of detecting single photons, and then basically it just binned the consecutive photon interval into histogram. And if we can see a photon anti-bunching dip like this that is falling below 0.5, we can say that this is a single photon source. But strictly speaking, it has to come very, very close to zero, if not like zero by definition. Okay, so then I want to talk a bit about optical properties and fabrication, as well as origin of HBN emitters. So quantum emitters in HBN, interestingly, they don't exist in a single wavelength, like in a way that, for example, nitrogen vacancy color center in diamond do, but they appear with a range of wavelength here, which is called group 1 and group 2, based on their spectral characteristics. So they kind of spread out with different energies, and they also have different kind of line shape over here. But pretty much all of them exhibit relatively sharp emission line with a very high contribution towards the zero phonon line and very low contribution into the phonon sideband. Those phonon sideband are unwanted because these are incoherent photons that cannot be used for quantum applications. And when we measure the count rates, they are very, very bright. They are among the brightest quantum emitters operated at room temperature. And the emission from these, based on our polarization measurement, we can determine that they are linearly polarized. What that means is that they have a permanent single dipole. Okay, so permanent single dipole, although we have a kind of like polarized light, which is good for some application, it can be a bad thing because they would be susceptible to spectral diffusion because of spontaneous stock shift effect, just because of the lack of inversion symmetry.
in this kind of particular defects. Now, so we wanted to know what type of quantum efficiencies do these quantum emitters in HBN have, and how can we tell that? We use with our collaborator in Germany, collaborating with the group of Oliver Bensons in Humboldt University. We have this setup whereby you have the AFM tip is basically acting like a mirror that basically go closer and closer and closer to the HBN, which is sitting on a glass substrate, and here's the objective to collect the light. So what's happening is, as the mirror coming closer and closer, there is the phenomenon of quantum electrodynamics, that this dipole over here basically kind of start to interact with itself, basically as the mirror coming closer and closer, and you have this kind of oscillatory behavior by which we can fit using our simulation model, and we can extract the quantum efficiencies of these quantum emitters. So some of which can reach around 60% or even higher, which is actually very high for any color centers in any color center in wide-bandgap materials. Now we also check chemical and thermal stability. We kind of subjected these HBN emitters to high temperature and harsh chemical environments, such as hydrogen, oxygen, and even ammonia. And we can see that many of them actually survive such harsh conditions. The reason for this is likely due to the inertness and the very strong bonding of the BN bond in hexagonal bond nitride lattice. We also kind of demonstrated at that time, back in 2017, the highest operation temperature of any single photon emitters. In this particular case, we demonstrated that beyond 700 degrees Celsius, the single photon emission nature of the quantum emitter is still preserved. So in terms of fabrication for HBN containing quantum emitters, there are a variety of methods so far. So we can do solvent exfoliated nanoflex. We can grow them using the wet chemistry approach, which is the hydrothermal grown, which can yield very small particles that can be good for a range of applications, such as biosensing and stuff like that. We can also mechanically exfoliate microflex and then do surface treatment, or do using focused ion beam or ion irradiation to create these defects. We can make them in bulk, in a bulk form, or in CVD thin film as well. However, one thing that we realize is that intrinsic impurities, like the impurities, must be there already for us to be able to convert these or activate these into an active emitters. Basically, what we can produce is we provide the damage through a range of methods, such as ion irradiations or focus ion beam milling, to create the defects, like the vacancies, that would then, through thermal annealing or such process, would then, combine with their existing defects and form like stable complexes
that act as a single photon source. So we've been working with several theorists, and there have been kind of many possible defect structures predicted by DFT simulation. However, we all know that DFT calculation can be, unreliable to a certain point. I think, especially in terms of the absolute energy of this transition, there is a weakness associated to DFT. However, so far it is still kind of one of the best tools that we can resort to be able to predict these kind of defects complexes. And based on DFT, we actually think that the defects are related to carbon, nitrogen, oxygen, or the substitutional version of that, or the institutional complexes. Now, the next part is spectral manipulation of quantum emitters in HBN. So be able to tune the energy of the wavelength of a single photon source is an important feature that highly desirable for a variety of applications. For example, if we want to kind of do the two photon inference on a single beam splitter using photons, individual photons from two separate single photon sources, we should be able to tune them so that they can at least first match in energies and then polarization as well as a phase. So to achieve that, we come up with a variety of approaches. So the first approach would be to simply use stock shift effect. So we applied electric field in the form of the AFM tip. So we come down there and we applied bias. And you can see that when we use this approach, we can basically manipulate the spectral wavelength of these emitters as large as 5 nanometer. And we also demonstrate that alternatively, we can control this emission using strain effect. So I said, basically, we relied on the fact that HBN is a two-dimensional materials. That means you can make it very thin, just a few layers, for example, and you can put that onto a elastic substrate, and then you can basically strain them. So what's actually happening is that as you strain the elastic substrate, the strain will be transferred onto the HBN lattice, and subsequently that strain will be acting upon the dipole moment, the transition dipole moment of the emitter, and that would then shift the wavelength of the zero photon line. For example, here, this is just a very simple apparatus in our previous lab that we use for this strain experiment. And when we apply strain, we can observe a very large shift, basically actually a record of 20 nanometer shift, which means that we can control very well the emission wavelength of these sources, thanks to the fact that they're being very thin and very stretchable. Next is the different excitation scheme of these emitters in HBN. So I first start with resonant excitation, meaning that there's no phonons or any vibronic state involved in these transition energies, basically just purely electronic. So we need to use a very sharp tunable laser, and we hit it on resonant. We hit the optical transition energies right on the head. So how do we do that? We use a tunable laser, very sharp titanium sapphire laser, around 100
100 kilohertz line width. And we basically, sorry, somehow the effect doesn't show. Okay, yeah, we basically scan it across the emitter's resonance or zero phonon line repeatedly as we collect the signal from its phonon sideband. We actually attempted another approach as well, which is called as cross-polarization. This approach, however, failed because when we focus the laser with cross-polarization, okay, sorry, I need to elaborate more on this. So when you do cross-polarization, you don't filter it spectrally, you don't collect phonon sideband, you collect the zero phonon line part of the spectrum. But what happened is that you come with, for example, a vertical polarized laser light, and you collect the horizontal polarized light. So the difference is just polarization. Energy is exactly the same. So this approach we tried, but didn't work out very well. The reason for this is because when you focus on a kind of particle kind of flakes, you have scattered light. So the scattering actually introduced retardance and changing the polarization state of back reflected laser. And so we didn't achieve a high enough of extinction ratio. I think we achieved around 10 to the minus 4 or something of extinction ratio. And so there was still too much laser leakage for us to be able to successfully demonstrate resonance scanning with cross polarization. And so anyway, going back to our method, we collect phonon sideband as we raster scan the laser energies across this resonance. And we can see the relatively broad line widths of 6 gigahertz. So while comparing this value with their lifetime limited line width, 44 megahertz, is still very, very broad. So we know that this, oh, by the way, we did this experiment at 4 Kelvin. So the line width introduced by phonons, or so-called phonon dephasing, is pretty much negligible. So we concluded that these kind of emitters have to be improved in quality because as of now they're suffering from spectral diffusion. Now I'll be talking a bit more about spectral diffusion and some of the unique way that we can play around with this unwanted phenomenon. So here is just a quick comparison, just stock normal photoluminescent excitation with higher energy. You see this confocal map and their photon anti-bunching showing that this a single emitter. We do the on-resonant excitation and we just see the G2 in the same way. So it's proven that we can achieve resonant excitation pretty efficiently for these emitters using the spectral filtering scheme. Now, we also attempt to try to do anti-Stokes excitation for quantum emitters in HBN. Now, before that, I want to talk a little bit about spectral diffusion or the jittering in optical transition energy. So you can see that here we have the lattice of HBN, and spectral diffusion is basically caused by inhomogeneous electric fields caused by these trap charges or imperfection surface states that basically oscillating the nearby transition dipole moment. And this in turn would kind of jitter the optical transition energy, which results into their kind of a spontaneous and random shifting back and forth of the wavelength. This is one of the most detrimental effect of any solid state quantum emitters that in our community we're trying to solve. And it basically
kind of a major issues for these kind of color center or quantum emitters in wide bandgap semiconductor. And yeah, there's no simple solution to solve this. You either have to grow better host materials so that you can kind of limit the number of these imperfections, such as trap charges or surface states, or other kind of imperfections that can introduce spontaneous and random electric field nearby the dipole. You can do a more complicated strategy with dynamic tuning using AC electric field, but this is pretty slow. So we kind of resort to the last approach, basically using lowering the optical excitation energy. So how low we can go? We can essentially excite below the optical transition energy through the process called anti-stop excitation. And here it is, just one example where we pick this single emitter in HBN, and we pump them at 637 nanometer, basically stealing the phonon energies from the lattice, or borrowing them to help with their excitation of this defect. And you can see that when we excite with Stokes, even below 1 milliwatt, we have major spectral diffusions here. When we switch over to a red excitation, 637 nanometer. So keep in mind that 532 is somewhere here. Okay, so very short wavelength, higher and much higher energy than the zero phone line here. And 637 nanometer is basically longer wavelength and lower energies compared to this zero phone line. And we can see that even with higher excitation energy, we can stop this kind of major spectral diffusions happening on these defects, although the teeny tiny jittering we could not stop. We could not stop these using this approach. There got to be different way to tackle these, because these can be caused by different mechanism. So interestingly, we can borrow this effect to do what is called as optical switching of quantum emitter via anti-Stokes excitation. So very simple scheme. We excite the defects using 532 nanometer to deliberately cause spectral diffusion. And we know that a spectral diffusion caused, by causing the emitters to jump from, one to several of these states. And then we can we can stop the excitation of their Stokes excitation of 532 nanometer when it's basically jump into their desired state. And then we switch over to the 637 nanometer to maintain that basically emission state. And we can switch back and forth between these two states. So we have a kind of an optical switching scheme realized by using this anti-Stokes excitation in conjunction with Stokes excitation using green. So to recap on HBN quantum emitters, before I would move on to the topic of nanoscale sensing or nanoscale thermometry using emitters in diamond. So these quantum emitters are kind of room temperature operating and is very robust against harsh environment, high temperature. So they can be used for not all quantum applications, but some of the application, for example, quantum key distribution or QKD, where you don't need super high coherence, for example. What you need is high purity and polarized photons, a single photon at a time. Then you can do this application in, for example, in space or with extreme conditions. And then they exhibit high brightness and again, linearly polarized emission. High quantum efficiency relative to other quantum emitters in
in diamonds and silicon carbide and so on, and then highly tunable emission wavelength, thanks to the fact that they are very thin, and so they are stretchable and tunable. Now, the downside is that a couple of things we haven't figured out. Origin of defects still unclear. Large distribution of zero-phone line, spectral diffusion still a major issue, and no spin. Now, I crossed two of these because lately in Igor's group, I mean, I no longer work with them on these projects, but latest development is that they have figured out a new class of quantum emitters in HBN. Is called the negatively charged boron vacancy. So through kind of specific orientation dependent ODMR, they can figure it out and narrow it down to pinpoint that these particular defects that have spin or optically detected magnetic resonance is in fact a negatively charged boron vacancy. So in this particular case, we can pinpoint to that particular configuration without any doubt. We don't even need DFT to help us in this. And another example is large distribution of zero-phone line. This there's another work from Igor's group as well. They realized these so-called blue emitters because they are in the blue region of color, and they can control the wavelength quite precisely because you can see that there's very tiny spread of the zero-phone line from one emitter to another for this particular blue emitters. Okay, so with that, I'll just quickly go through some representative demonstration of quantum emitters in HBN. So first demonstration was the super resolution spectroscopy. So we used what is known as the ground state depletion, or GSD. Basically, it relies on shelving the system into a metastable long-lived dark state. Okay, so when you pump really hard and it's shelved into this kind of long-lived dark state, when, for example, in particular, we can use 708 nanometer excitation in a form of a donut-shaped beam profile. And you can see that as we increase the excitation power, we can improve the resolutions over here. And we can, even in this particular case, the photophysics, thanks to the photophysics of this family of emitters, we can perform an addition of a weak pump laser of 532 in addition to the 708 nanometer to further increase the resolution. As you can see that this purple curve compared to the orange curve, where just 10 microwatt being added, that greatly improve the resolutions here. So it's some sort of a nonlinear process happening here. Now, second demonstration in collaboration with another group, Professor Radenovic in EPFL. So we use cryogenic exfoliation to produce a very small, like tiny HBN, kind of smaller than 10 nanometer. And these kind of exhibit a lot of blinking due to, I guess, like imperfection on the surface or particles, trap states, and all that stuff. And then that group can manage to do STOM. So it's stochastic optical reconstruction microscopy. And we can resolve very well with resolution below 100 nanometers. So yeah, super resolution demonstration. A third demonstration is we can use a single photon source and we couple into a photonic chip with multiple waveguides output, and we can demonstrate quantum number generations by exploiting the superposition state of the four spatial modes, within the 9 different waveguide channels here.
and we actually did prove that this system actually passed the NIST benchmark test. The fourth demonstration is just optical thermometry. We show that we can deterministically dry transfer the HBN flex onto a target substrate, and we use either the shift in the zero phone line or the line width of the emitters as to correlate that with their local temperature then that we can measure on our microchip. Now, the last part I'll be talking about my new direction. So it's about optical thermometry, nanoscale optical thermometry using quantum emitters in diamond. So primarily I'll focus on my talk on germanium vacancy and silicon vacancy, but also a little bit on NV centers as well. So we first started with our questions that, back in that time, 2018, we started this work because I was asking one of my colleagues who knows very well about NV centers in diamond, and I asked him, like, okay, can we excite anti-Stokes color center in diamond? And his answer was no, you can't, because he already tried. But in fact, I didn't believe that. I went to the lab and did it anyway. And I tried with ensemble emitters first. I didn't try straight away with a single emitters, knowing that when we excite ensemble of emitters, we have a much higher signal to noise ratio. And so it's easy to tell if whether anti-Stokes excitation is possible. Because at that time, the community always thinking that the absorption cross-section of such anti-Stokes excitation process is extremely small because these are point effects. But here I showed that actually is otherwise. It's actually pretty efficient. It's only around 40 to 80 times less efficient compared to that of Stokes excitations for this case. So here is the just a representative PL spectra obtained by Stokes in blue and anti-Stokes in orange color that we excite. So the Stokes excitation, we use 532 nanometer laser, so high energy compared to the zero phone line of any of these quantum emitters. And anti-Stokes, we use 637 nanometer laser, so low energy compared to any of these zero phone lines. And so we can manage to excite it, but the question is that, is it truly the anti-Stokes process, or is it some sort of nonlinear process, for example, 2-photon absorption? So we carry out an experiment where we just simply basically a power dependent kind of experiment. We increase the laser power and just record the fluorescence here. And then we just plot it log, and we measure the slope. And basically the slope turned out to be 1, which confirms that this is just a 1-photon process, which means that it must be anti-Stokes excitation instead of 2-photon absorption. And we also carried out the temperature dependent anti-Stokes excitation here. And we can see that when we put it in 1 over t is a function, logarithm of the anti-Stokes intensity as a function of inverse temperature in Kelvin. We can fit it with the Arrhenius type exponential function very well. So basically, it is actually indeed a thermally activated process, and that would mean that this can act as a very good sensor for temperature sensing. Then we move on to trying to show if we can, in fact, excite efficiently just one
color center one quantum emitter using anti-Stokes process. And to do this, we collaborate with a group in Singapore, Professor Weibo Gao. He provided the sample where, this the irradiated, this diamond sample irradiated with germanium FIB with different dosage. So we can see that one of which, with this dot, very, very dim one, contain just a single quantum emitter, which we can perform anti-Stokes excitation successfully. And we picked one of the small nanodiamond confirmed by AFM, and we carry out temperature dependent for Stokes and anti-Stokes excitation, and then we take the ratio of these, plot it against temperature, like various temperature, like what we showed here. And we can see that this can be fitted very well with an exponential function over here. And we can use that function to compute, that calibration curve to compute the temperature resolution and sensitivity of our technique. And when we compare with other techniques in the literature, we can find that our techniques fare pretty well. I mean, kind of better than most of this technique, either zero fold line shift, kind of a line width broadening, but actually matching the Raman anti-Stokes scattering ratio, which actually makes sense, because if you think about it, the anti-Stokes ratio, the physics is pretty much the same as the anti-Stokes and Stokes photoluminescence that we are doing here. So same physics and same behavior, basically. Now, next work is that we try to extend this work, because in previous work, what we did is we need to do peak fitting using our spectrometer. So we were asking ourselves if we can make the process kind of real time without all the hassles of measuring spectra and doing fitting individually. And we come up with an idea that yes, we can do that by co-doping. Okay, so we co-dope the single diamond with both GV and SFE. Why is that? Simple answer is that we can use 637 nanometer laser, basically sitting right in between the zero fold line of these two color center or quantum emitters. And so with a single laser, we can pump anti-Stokes for germanium vacancy, but Stokes for silicon vacancy. And we can take the ratio. As such, we can monitor this in real time without going through post data processing, without the need to go through, to use a spectrometer, for example. So we can convert this lengthy process and non-real-time monitoring into a kind of real-time monitoring, just by basically using spectral filtering and two detector to take this ratio. So this is what we're describing previously. So we have two color center, germanium vacancy, silicon vacancy. We excite right in between the zero fold line of these. And this is just our quick schematic of a setup. And you can see this is germanium vacancy, silicon vacancy spectra. And when you excite with 637 nanometer laser, you can see that at different temperature, at low temperature and high temperature, there's a significant change in the germanium signal and the silicon, germanium vacancy signal and silicon vacancy signal here. So we can set up their calibration curve, and we then can use it as a kind of temperature sensor, like array of them temperature sensor to monitor kind of point and shoot monitoring of a local
temperature readout from a microcircuit, and we can show that, yeah, we can do it kind of in real time when we switch it on and off of this microcircuit. And we can demonstrate also the same thing with a field effect transistor made out of MOT2 monolayer. So we did all the characterization of this field effect transistor to make sure that it is working, and we can monitor the, at different point where we have different diamonds, the temperature, the kind of a precise temperature at that particular point for these transistors. Now, the very last work, the very recent work in our lab is that we try to develop an approach that can be complementary to these anti-Stokes ratios thermometry. Because anti-Stokes ratio thermometry, although can perform very well at high temperature, they cannot reach into cryogenic temperatures. The reason is that at very low temperature, we don't have enough electron phonon spectral density to basically have meaningful signals. As you can see here, the anti-Stokes to Stokes ratio is very good at high temperature, but it goes down to almost zero at below 120K. So beyond which it's not going to work. So we want to develop alternative techniques to complement with this anti-Stokes ratio thermometry. And so we can do this with germanium vacancy, but now with just one single color center. So we take advantage of the fact that there's the effect of phonon-induced broadening of a two-level system, specifically in this case, a germanium vacancy color center. So at low temperature, the line width is very narrow, and high temperature, the line width is very broad. So we picked germanium vacancy for a very particular reason. So this color center has what is known as inversion symmetry. So if you look at this, image of this color center, so germanium sitting in between the two institutional vacancies, meaning that it has inversion symmetry, which also means that they are not susceptible to the first order Stokes shift. Because when you write down the mathematics, you will soon realize that, yeah, well, electric field interaction with this wouldn't cause the Stokes shift. So this is the main reason why we pick germanium vacancy color center rather than any other things such as NV center. Now, NV center is one of those with this, it looks like a ammonia molecules. So it does have inversion symmetry. To tell whether a kind of molecular structure has or doesn't have an inversion symmetry, you can consider its coordination. So X, Y, Z, and versus minus X, minus Y, and minus Z. If they can overlap, they have inversion symmetry. If they cannot overlap, they don't have inversion symmetry. In this case, they have inversion symmetry. And so that would mean that this kind of color center are not susceptible to spectral diffusion, as I mentioned previously, caused by random electric field, trap charges, surface state, and other imperfections that cause it instability in the line width and make it very difficult to extract the line width reliably. So here's just a demonstration that we show a different line width of a single germanium vacancy at different temperature. So here is basically the equation that we use for the fitting.
So the line width, the total line width, gamma total is equal gamma LT, which is basically the lifetime broadening term. This lifetime broadening term comes about because of the fact that when we have two-level system that decay exponentially in time domain, when we do Fourier transform of that, we have a Lorentzian line shape, and it has a specific width that basically directly related to the lifetime of the emitters. So it is basically the first term. The second and third term we call gamma first and gamma second. These are linear and cubic dependent interaction, like electron phonon interaction of these phonon, like local vibration modes. And so we use this function to do our fitting, and it fits really, really well, which means that it can describe our physical phenomenon very well. And we can show that we have very high relative sensitivity. And also keep in mind that this is the first demonstration that we show ultra low power excitation for any optical thermometry system, just purely because of the fact that we excite this system on resonant. And so we don't need much power at all. Usually for any optical thermometry, when being excited non-resonantly, you would need at least hundreds of microwatts of power, if not milliwatts of power. But in this case, we only use 10 nanowatts of power, just because at very low temperature, the line width is very sharp, and the absorption cross-section right at the resonance is extremely high. And so we leverage this the very advantage to pump it with very low power. And so, yeah, we did the same. So this is our test bed. We put them on the micro heater, and we monitor, the line width of different nanodiamonds, and then we can convert it into temperature. We do show that we are able to monitor local temperature deterministically using the sensor at cryogenic temperature. So make it a complementary tool in addition to the anti-Stokes ratio thermometry that we previously developed. And so recently our work being accepted at being published at ACS Photonics at front cover. So with that, I would like to thank everyone for attending, and I would like to welcome any questions. Thank you. Okay, so thank you, Toan, for very impressive presentation with very nice results. Cover like a lot of type of defects, a lot of type of physical phenomena. Now the paper is open for questions from the audience. Hi Toan. Yeah. Hello anh. Mình Cường. Yeah. Ở Singapore. Cái này mình thấy rất là hay. Bạn làm rất là nhiều thứ với cái single photon, xong bạn làm lên đến cả sensor rồi, đầu tiên là quantum rồi về sau đến tận sensor. Nghe rất là thích. Thế cái lúc mà nói về sensor ấy, thì mình nghĩ là không hiểu là cái inhomogeneous broadening nó có ảnh hưởng đến không, tại vì lúc đầu thì mình nói là một photon, một single photon, nhưng mà đến lúc sensor thì mình nghĩ không phải là một photon nữa, đúng không? Lúc đấy nó là nhiều rồi, lúc đấy là nhiều defect rồi, đúng không? Yeah. Không rõ cái chỗ đấy, đúng không? Em muốn giải thích cho anh là cái mà tất cả những cái thermometry mà em dùng anti-Stokes over Stokes excitation thì over Stokes ratio là em dùng ensemble of emitters, tức là many emitters. Yes, chỉ có tại vì giống như anh rightly pointed out thì nếu mà em dùng one center
nếu mà em collect for maybe half a day it also work, but nhưng mà nó không có practical, cho nên em phải dùng unfortunately em phải dùng ensemble for that case. Nhưng mà this particular case cho cái bài ACS photonics này thì em actually use just a single emitter. Em có thể dùng được một emitter. Có nhiều bạn question là ok, cái germanium vacancy này nó on the same wavelength thì làm sao mình biết mình select được one transition? Thì cái này là very good question. A lot of people are asking, là rất nhiều người hỏi em cái câu này. Thì cái câu trả lời là cái khi mà grow diamond, em không grow diamond, mình có thể grow được ở UTS, nhưng mà cái quality không bằng một cái nhóm collaborator ở Russia grow very high quality of diamond with specific doping. Thì cái collaborator này khi mà họ grow ấy, lúc nào khi mà cái CVD growth, not CVD, HPHT, high temperature, high pressure growth diamond ấy, thì lúc nào nó cũng có một cái inhomogeneous strain field nó built in, tức là at the microscopic strain field nó varies within the crystal. Thì cái strain field này á, nó sẽ separate cái optical transition của one emitter to another. Cái separation nó không có nhiều, nhưng mà nó chỉ khoảng tens of gigahertz hay là hundreds of gigahertz, nhưng mà nó enough cho em để em có thể address a single optical transition. Tức là em bảo là nó không the same, nó vẫn có một ít line width ở đấy, có một ít cái chỗ broadening ở đấy. Không, nhưng mà nó là đủ narrow để em xác định rồi nó là một photon hay thế nào? Ý của em nói là khi mà mình dùng cái TICEP laser, mình scan across cái em nói chẳng hạn cái đỉnh cái resonance này, chẳng hạn cái resonance này đang chỉ yes, thì khi mình scan across này, mình scan mà detail scan á, thì nó go through a zoo of lines, many lines, tại vì nó là different emitters. Nó có thể giống như là several tens of emitters hay hundreds of emitters, nhưng mà tất cả những emitters này nó không exactly the same, tại vì cái strain của nó field differently, cho nên là nó sẽ separate, here another 20 gigahertz, another 50 gigahertz. Tại vì cái bài này lúc đấy là em làm ở super low temperature rồi, cho nên là yes, khi mà very low temperature thì nó narrow down, yes. Và em take cái advantage của cái fact là cái line width này thì nó contributed bởi cái phonon induced broadening cộng với lại cái lifetime broadening. Thì cái lifetime broadening term này mình có thể consider nó là invariant, nó không thay đổi. Cái mà contribute là cái gamma first and second, cái interaction with phonons. Thì trong cái work này cái cơ bản chỗ này là em chơi với một emitter rồi, cho nên em không chỉ address emitter. Cái này là truly chỉ một emitter. Okay, good. Thank you em. Mời các câu hỏi tiếp theo ạ. Cho em hỏi câu hỏi được không ạ? Câu hỏi đi em. Tớ không làm về cái mảng này, nhưng mà tớ thấy cậu làm với cái topic này, và tớ thấy anh Thái hồi nãy anh cũng tham dự đó, nhưng mà anh phải đi sớm, anh có gửi chào ở trong chat, và anh cũng đo về cái diamond mà anh mua thương mại hóa. Thì cho tớ hỏi là ngoài cái phương pháp quang mà cậu đang dùng laser để mà thu cái anti-stop and stop and then cậu compare nó, thì cậu có dùng phương pháp X-ray không? Và cậu có định dùng phương pháp đấy không? Chẳng hạn như X-ray absorption, hoặc là X-ray scattering, hoặc là pump probe với X-rays. Mình nghĩ cái X-ray thì cái energy nó too high, thì mình không nghĩ là nó thích hợp với lại cái studies của mình lắm. Tại vì thật ra mình có nói là cái phonon coupling transition nó chỉ help so much
mình có thể excite với lại một cái higher energy laser, nhưng mà theo mình nghĩ nó không thể too high được. Tại vì cái khi mà nếu mình look at the spectra, và thí dụ cái spectra này đi, thì thí dụ như nó high nhưng mà nếu mà nó too high, difficult to explain. Tại vì nếu mà mình nhìn cái spectrum này in energy scale á, bạn flip nó qua đây, thì cái này là cái phần phonon sideband phía này là mình có thể excite được. Nhưng mà nếu mà nó energy mà nó too high thì mình nghĩ là chắc là nó sẽ go through và nó không excite được. Mình cái này mình không chắc, nhưng mà mình không có nghe ai dùng X-ray để excite. Và với lại mình cũng không nghĩ là nó có cái advantage gì over optical excitation. Không biết anh Sơn ghi kiến gì không? Không, chỉ có anh Cường là hay dùng X-ray để thiên hạ thôi. X-ray thì nó thành ra là scintillator rồi, Cường ạ. Cho nên là nó không hẳn là absorption. X-ray nó là ionization, tức là một cái photon, X-ray photon vào nó có thể nó generate đến hàng trăm hàng nghìn electron. Cương ơi, cho mình quickly explain cái này. Thì nếu mà Cương nhìn vào cái diagram này, thì cái này là valence band và conduction band của HBN, thì nó around là 6 eV, đúng không? Thì cái mà mình muốn excite ở đây á, mình dùng cái mà excite cái loại mà color center này á, mình gọi là sub-bandgap excitation. Mình không muốn excite nó above 6 eV, tại vì khi mà mình excite above 6 eV, mình sẽ excite cái excitonic emission, cái electron hole pair combination của cái thằng này. Cho nên khi mà mình dùng những cái energy mà rất là high như vậy thì cái emission của cái này mình không thấy đâu, nhưng mà mình thấy toàn là, nếu mà có đi nữa thì những cái exciton của HBN là nó nằm ở UV, nó somewhere around 215 nanometers. Cho nên nhưng mà nó sorry. Yeah. Mình bảo mặc dù thế thì nó vẫn phải rơi xuống cái chỗ defect này, và nó vẫn emit ở visible đấy chứ, Toàn. Kể cả là mình exciton thì nó vẫn đúng, nhưng mà ý em nói là cái khi mà excite mà cái energy mà nó larger than cái band gap thì majority of events of cái photon em nghĩ anh collect nó sẽ là cái excitonic, cái band edge excitonic emission rather than cái này. Anh có cả cái continuum trên anh excite đấy, thì cái thằng mà nó rơi xuống thằng total system của anh rất là ít, và cuối cùng là đa phần anh loss hết, nó không được hiệu quả. Mà anh còn create rất nhiều charge khắp nơi, thành ra cái spectral diffusion nó còn tăng nữa. Okay. Cảm ơn Toàn và cảm ơn hai anh. Thank you. Em hỏi cho anh Thái thôi, trong trường hợp mà anh interesting nhưng anh biết nhiều hơn em thì em không biết về cái này. Hồi nãy có anh giáo sư Ngô Hà Dương ở Đức đó, anh cũng làm về mảng này nè, anh bảo rất là interesting và tốt, nhưng anh phải có tiết dạy nè, anh nó sẽ email cho cậu sau. Có thoại hỏi gì nào? Anh Toàn cho em hỏi ở cái phần anh Toàn có đề cập về cái single optical transition mà từ cái single vacancy á, thì anh Toàn có check được là ví dụ trong một crystal của anh Toàn là có bao nhiêu cái vacancy không, nó ở trong đó không, hay là nó chỉ có một? Tại vì khi mà anh Toàn nói from single vacancy thì nó lại khác, mà em không biết là trong cái optical á, thì mình có thể là measure cái single spectroscopy, nhưng mà không biết được là cái laser đó, cái beam, cái kích thước của beam nó có thể chỉ focus on the single vacancy không? Cái hệ của mình for the most part là cái hệ của mình không phải là super resolution, cho cái hệ của mình là diffraction limited. Thì thí dụ như mình pump 532 thì based on Rayleigh criterion is maximum là around 250 hay 300 nanometer beam diameter, thì that's still very big. 300 nanometer compared to cái one defect is ở nanometer scale, đúng không? Thì lúc nào mình cũng excite many things, nhưng mà khi mà mình thấy một cái thằng cái spectrum
cái zero fault line của một cái thằng emitters thì mình có thể address nó bằng nhiều cách, chẳng hạn như mình dùng resonant excitation chẳng hạn. Dạ, ok, cảm ơn anh. Tại vì nói chung em cũng đang có nghiên cứu cũng na ná với anh, nhưng mà em lại là làm tên là single defect at the Yes. nanoscale. Ok, Cho nên là khi em có một cái hỏi chắc mình sẽ gửi thoại một cái bài đăng ở Nature Materials 2021. Interestingly là người ta study cái correlation của CL, cathodoluminescence, dùng TM, but try to correlate that with PL. Somehow cái correlation nó fail, người ta không correlate được, tại vì thật ra cũng predictable, tại vì cái optical resolution của mình nó diffraction limited, trong khi mình đem lên TM chẳng hạn hay là STM, thousand of defects, cho nên ngay cả mình biết ok có defects ở đó, nhưng mà trong cái vòng đường kính mà 300 nanometers này nó có thousand of defects, làm sao anh biết được confidently là cái thằng nào là thằng nào? No way. Nhưng mà chỉ có trường hợp đó là cái trường hợp mà mình nói là cái boron vacancy ấy, where here cái boron vacancy, cái bài Nature Materials này in 2020, người ta có thể, cái nhóm của Igor hợp tác với cái nhóm bên Đức, người ta có thể pinpoint directly là cái configuration này là cái gì, do người ta do angle dependent ODMR. Thì cái angle dependent ODMR này nó khá là unique in a sense là nó có thể, và kết hợp với lại EPR mình nhớ, thì người ta có thể determine được exactly là cái thằng này nó là negatively charged boron vacancy. Nhưng mà for the rest of the part nếu mà mình không có cái ODMR measurement, angle dependent ODMR measurement EPR thì gần như là impossible để determine exactly là cái configuration nào nó cho cái emission. cảm ơn anh Toàn. Nhưng mà tại đây mình hỏi một tí thêm vào câu của Thoại, tức là theo như đã nói, tức là khi mà đo SCM hay là đo các thứ thì sẽ thấy được là cái density của defect nó under cái band slope nó nhiều hơn rất nhiều, tức là như vậy là trong hàng trăm cái defect là chỉ có một thằng là optically active là hay thì nó vậy là trước là cái, tức là anh có nhiều, yes, tức là có rất là nhiều cái variants, rất là nhiều cái family của defects, nhưng mà mình observe được chỉ là cái tiny fraction of that. Nó có thể có nhiều reason, tại vì những cái complex khác nhau nó có thể emit in different range, chẳng hạn UV range hay là NIR hay IR chẳng hạn. Some of them thì a lot of them là nó just dark, nó kiểu như là dark defects, nó không emit gì cả, nó chỉ absorb và nó emit phonons thôi, tức là nó heat up things, thì tức là very complicated. Cho em hỏi một câu hỏi nhỏ nữa anh Toàn, tức là trong cái vật liệu của anh có defect ấy, anh Toàn đã observe cái photoluminescence blinking chưa? Là sao em tại vì trong cái vật liệu của anh nó có cái defect á, thì nếu mà anh đã follow cái PL intensity á, thì anh có thể là thấy cái blinking trong cái vật liệu đó. Yep. So okay, good question. Thì không biết Thoại làm với vật liệu gì, nhưng mà color center thì tùy cái loại color center, chẳng hạn như mình nói HBN á, thì some of them là nó có blinking và nó có spectral diffusion, tại vì những cái thằng này á, là những cái thằng mà nó có gọi là permanent, nó là fixed permanent dipole. Thì khi mà mình có fixed permanent dipole á, thì về group theory á, thì cái interaction với lại cái electric field đó, nó sẽ gây ra cái Stark shift, và khi mà nó gây ra spontaneous Stark shift thì nó sẽ cause spectral diffusion. Còn những cái thể loại như là group 4 của diamond, chẳng hạn như SIV, GV, SNV chẳng hạn, blah blah blah, thì nó có cái inversion symmetry, tại vì cái atom germanium here chẳng hạn, ở trên và ở dưới nó đều có interstitial vacancy.
thì nó đối xứng. Khi mà mình lật lại x minus y minus z ấy, thì nó vẫn đối xứng. Cho nên mình solve cái equation này, mình sẽ thấy là cái interaction của cái electric field nó không ảnh hưởng khi mà apply electric field. Rồi có nghĩa là even nếu mà mình có những cái random imperfection hay trap charges nearby thì nó không có cause shifting mà để blinking được. Thường theo vẫn không biết tùy cái field, nhưng mà trong cái field color center này người ta so far người ta vẫn thấy có một cái correlation giữa blinking và spectral diffusion. Nó somewhere correlated to one another. Nhưng mà như nói thì không phải tất cả những cái defects. Some nó có thể blinking nhưng mà a lot of them là stable. Ok, cảm ơn anh. Như quantum dots chẳng hạn, colloidal quantum dots thì nó blinking everywhere. Thì nó tùy theo cái tính chất của vật liệu. Thì cũng một phần là do chẳng hạn như diamond và HBN cái materials nó khá stable cho nó acting as a good host. Nó shield những cái EMI, electromagnetic interference outside chẳng hạn, thì nó sẽ làm đỡ đi cái effect. Dạ, cảm ơn anh Toàn ấy. Mời anh Trong Toan Tran có đặt câu hỏi. Hello. Dạ Hello. dạ vâng, em xin chào cả nhà. Em cũng nhỏ tuổi thôi. Em xin hỏi anh Toàn cái ngoài lề chút thôi. Ý là em xem báo của anh Toàn thì rất là bá đạo, ý là và mấy cái bài ý là figures các thứ thì rất là đẹp. Cái thứ hai là Toàn làm cover art của journal thôi, thì em không biết là mấy cái cover art này thì là anh tự vẽ hay sao, và hay là anh vẽ bằng cách nào ấy, anh Yes, anh mình chia sẻ tự một chút vẽ. được Ví không dụ ạ? như là cái nào đây, như cái này thì mình dùng 3ds Max để mình vẽ. Yeah. Mình có thể dùng Blender nữa, nhưng mà 3ds Max thì nó pro hơn. Cũng waste a lot of time on this. Kiểu như Cương ơi, anh nghĩ là hôm nào phải mời Toàn làm quả training về cái Đúng rồi. cover art này nữa, cái đấy hay lắm. Hay là thấy... toàn mở startup chuyên làm cover art cho anh em. mà còn phải có tiền, chứ mỗi cái này là phải 1.500 đến 3.000 để còn bởi vì anh để mà anh Toàn rất là đóng. nhiều luôn, rất là nhiều báo của anh Toàn đều làm cover art chứ. Đấy, bởi vì em nhìn thấy vẽ rất là có lần anh mất 2.000 đô để thuê chúng nó làm mà cuối cùng đấy, vẫn không được chọn. Có lúc thì mất có 100 đô thì được chọn. nhưng mà được chọn xong vẫn phải đóng tiền mà anh. Đâu được chọn phải đóng tiền nhỉ? Tùy số rồi, nhưng mà đang thường là phải đóng tiền. Đấy, nhưng mà ý anh là 2.000 đô là thuê nó vẽ. Ok, thế thì Toàn ơi, thế thì theo mong muốn của mọi người, Toàn thấy sao? Tôi thấy cái này cũng hay mà. Nói chung là thì để Toàn coi, Toàn sắp xếp, ráng sắp xếp để nói mọi người. Nhưng mà thật ra Toàn nói thật là Toàn cũng không phải là mát tay lắm đâu. Ở đây nhiều anh chị publish nhiều hơn Toàn nhiều, nhưng mà giấu mặt thôi. Ở đây cũng có nhiều anh publish trên mấy tạp chí High Impact Factor rất là nhiều. Anh Sơn là một điển hình nè. Yes, rồi nhưng mà chọn làm cái hình ảnh bìa cho tạp chí thì không biết anh Sơn có nhiều không, có nhiều kinh nghiệm gì không? Em cũng không biết. Kinh nghiệm của anh là một lần chọn xong rồi làm xong rồi tốn nhiều tiền quá, thế là không. thường là ví dụ như là mình kiểu đến như mất đấy là relay là mất đến 3.000. Đấy, đấy là tiền để người khác không đấy là tiền để nó in ra đấy. Chứ còn mình là mình phải tự làm rồi. Cái ấy là mình tự vẽ, nhưng mà sau đấy được xong bài vừa rồi ACF giờ bài mình có bài nanoletter nó cũng bảo là có việc không, mình vào xem giá cũng phải 1.000 mấy. Thế là cái tiền để mà giả sử như được chọn là mình phải, vì nó in ra thành, nó mặc kệ là nó in ra thành cái gì đấy, thì nó bảo là phải mất gần đấy tiền. Thế nên là nếu mà Toàn chắc là phải lúc mà làm cover là cũng phải cho vào trong funding, hay là trường tài trợ, hay là trong funding là có phần ấy đúng không? Anh cho em clarify cái này. Thì em không biết là anh được chọn là cái gì, nhưng mà thường nếu mà anh chọn là front cover thì anh không phải trả tiền. Đúng rồi.
đúng, anh nhớ là không phải trả Nó chỉ tiền. có nó chỉ có one front cover thôi. Nếu mà front cover thì không có trả tiền. Nếu mà inside cover với các kiểu thì các thứ thì yes là hình như trả Đúng 1.000 rồi, mấy. nó còn Yeah, có nếu cả đúng back rồi cover đấy cơ. thì lúc nào em cũng kiểu như request, em kêu là bây giờ đây là tôi có 2 cái bản cover, bây giờ tôi chỉ interested lên front cover, tôi không muốn trả cách nào. Ok, thế thì bây Thế giờ là mới nó biết thêm chọn, nó đấy. ok. Thế một hồi nó xét rồi nó kêu ok, mình chọn cover của bạn, không phải đóng tiền gì cả. Chứ nói chung thì cái cuối cùng là mình phải vẽ đẹp đúng không? Mình phải vẽ đẹp hơn tất cả những đứa khác thì mình mới lên được front đúng không ạ? Chắc là nó bao gồm Đúng cả rồi. 2 cái là cái bài báo mình phải chất lượng, và trong cái bài báo chất lượng đó thì ảnh phải đẹp nữa ha. Bài này Yes. đã lên tạp chí đấy là chất lượng đấy rồi em. Ví dụ cứ những bài nào qualify vào tạp chí đấy là người ta consider là chất lượng thôi. Còn là cái ảnh đẹp ấy, ảnh đẹp thì khó. Thế thì Nhiều lúc thực tế trên mạng nó có cái bọn nó vẽ thuê đấy, nó còn quảng cáo là nó vẽ xong thì nó toàn được chọn để làm Nature với lại Science đấy. Mình có cái website đấy đang đi tìm không thấy đâu, nhưng mà nó chặt nhiều lắm, nó chặt 2.000 đô Mỹ ấy. đắt quá. Thế thì cái topic này chắc cũng là hay, mà chắc là cũng nhiều bạn quan tâm ha. Toàn ha, nếu mà lúc nào cậu rảnh cuối năm này hoặc là năm sau gì cũng được, mình xếp một Ok. Hay quá. Rồi. Có mình có question cái chỗ mà gọi là correlation ấy, cái G2 ấy, có mấy bạn physics ở đây mình hỏi luôn tại sao mà chúng nó cứ nói là thermal source thì G2 ở zero là bằng 2 là thế nào? Bằng 2 là Gauss thì mới bằng 2, còn thermal bình thường thì chỉ lớn hơn 1 thôi. 2 là phải bằng cái regime caustic thì là mới là bằng 2. Còn super Poissonian chỉ cần lớn hơn 1. Ý anh nói là super là cái mà chaos nhất ấy, cái super ấy, cái cao nhất của G2 ở zero ấy là bằng 2 ấy. Thì mình giải thích thế nào cái chuyện đấy cho nó không tức là không phải cao nhất bằng 2 mà chỉ là anh cho thermal source bằng 2. Thế còn cao nhất anh có thể anh tạo được bunching bằng cách chẳng hạn như anh generate twin photon thì 2 thằng đấy lúc nào nó cũng kiểu sinh ra cùng một lúc được hạn, thì như vậy là anh mà đo cho 2 thằng đấy đi cùng vào thì cái APD 2 cái APD thì nó thành bunching có thể anh cao hơn rất nhiều được. Đấy, thì cái nếu mà em lúc nào cũng chỉ có 2 photon coming out thì nó sẽ là bằng 1/2 chứ G2 ở zero là bằng half. Không, tức là nếu như mà anh có anh pump ở một cái năng lượng xong anh dùng nonlinear kiểu third harmonic, anh sinh ra thành 2 photon thì 2 thằng photon đến lúc nào nó cũng entangle với nhau. Đấy, thành ra là khi đấy thì nếu như mà anh mà cho xen mỗi thằng photon vào một cái APD thì nó sẽ bunching, và cái bunching nó còn cao, thậm chí là lên đến mấy trăm được. Yes. Hiểu rồi. Yeah, chính xác. Thế thì hồi đó em nói chuyện với lại nào mà chaos trong trường chaos nếu bằng 2 nghĩa là thế nào, giải thích thế nào, intuitive là như thế nào, mình chưa hình dung được. Cái đấy thì phải có công thức tính toán đấy, cũng không phải intuitive được. nhưng mà anh có thể từ một thằng laser anh có thể sinh ra được bằng cách anh chẳng như thằng laser của anh nhé, đang là coherent beam là thằng hình bi nhé, anh cho thằng laser đi qua một cái bọn scatter randomly, chẳng hạn như anh lấy một cái thủy tinh anh mài đi, xong anh cho nó xoay quay rotating như vậy đấy thì anh cho đấy qua đấy xong anh đo G2 thì nó không phải là 1 nữa, nó tăng dần lên. Đấy, và tùy anh control cái đấy bằng cách anh thay đổi cái speed hoặc là cái density của cái defect ở trên cái glass của anh, thì anh có thể anh increase nó lên được đến tận gần bằng 2. Đấy, tức là anh tạo ra được cái gọi là cái random line từ cái coherent line. Thì tất nhiên là còn tại sao nó bằng 2 là cái chuyện khác. Nhưng mà tại sao lại cho vào cái quay đấy giải quyết vấn đề gì sir? Cái quay đấy không đâu giải quyết được vấn đề gì đâu. Không, quay đấy như vậy là anh làm thay đổi cái statistics, bởi vì lúc trước là photon của anh đang đi thành Poissonian với hình B nhé, nó đều đặn một cách Poissonian. Nhưng mà khi quay đến nhiều thỉnh thoảng nó scatter thì nó không scatter, đúng, bởi vì là anh rotate, thì ra lúc đấy là anh sẽ như kiểu ném một cái perturbation vào cái temporal statistics này. Và nhưng mà cái temporal này nó ấy mà
quay nó rất chậm mà không so với có thể tính quay anh vì là có thể quay, em làm cái thí nghiệm đấy mà cho sinh viên nó làm test mà. Có thể chứng minh được là anh có thể anh quay tưởng là chậm thôi nhưng mà nó không ấy tí nào, vì anh còn có nhiều defect chứ không phải chỉ có một. Một thằng thì nó phải quay một vòng đúng không, nhưng mà bản thân cái glass của anh nó có rất nhiều defect, thành ra là anh không gặp thằng defect này, anh gặp thằng defect khác. Nghĩa là cái laser lúc nào nó cũng chạm trên cái mặt thằng thủy tinh đang quay, cho nên lúc nào nó cũng có chạm vô cái thằng defect cả. Đấy thì nó có trong đấy thôi, tức là kiểu như là mình có một cái tấm thủy tinh như này, trong này có rất nhiều defect, xong rồi anh cho nó rotate cái này của top glass, xong mình chiếu beam vào xong qua cái này thì mình làm thí nghiệm y như của Toàn, tức là mình sẽ đặt hai cái APD ở đây. Đấy thì anh thì có thể là engineer được cái statistics bằng cách làm này. Có rất nhiều paper nó làm cái này, làm thử nghiệm sinh viên làm cũng dễ đó. Vì có single photoshop thì khó, chứ còn có coherent line thì rất là dễ. Thành ra là có thể tạo được bunching bằng cách này. Thì tất nhiên là cũng chưa có ứng dụng gì cả, nhưng mà anh Cường hay làm bằng defect ở trong glass rồi thì chắc là có thể nghĩ được cái gì hay để làm về sau. cái này ở lab anh đầy quay suốt ngày. Đấy. Nhưng mà anh không hiểu được tại sao thế, tại vì bởi vì là lúc nào nó cũng có một thằng scatter ở đây. Nếu như mà nó không có thì như vậy là nó không gặp thằng này thì nó gặp thằng này, mà nó randomly, thế là nó sẽ bị ví dụ đầu tiên photon của anh nó đi như này đúng không. Thế nhưng mà có những lúc anh kill một cách randomly. Đấy. Cái này nó có nhiều paper, nó estimate. Rồi, ok, lúc khác anh sẽ nói chuyện riêng. Cái này hơi đi ra ngoài cái này. Có Quỳnh bây giờ giơ tay đấy Quỳnh giơ tay cái thì là cái gì nhỉ, anh Toàn em thấy là với các cái quantum immersion shot này thì liệu nhưng hình như là anh cũng làm cả về Purcell effect của nó, nhưng mà chưa thấy sâu ra là sao, đúng không? Có mình tại vì nó có chẳng hạn như là nữa là em muốn hỏi cái câu chính đó là thì anh thấy là liệu cái này có là potential cho ví dụ là cho ứng dụng của quantum shot cho quantum computer không? Anh thấy là cái vật liệu của anh thì nó tiến đến đâu, hoặc là nó đạt được bao nhiêu cái phần trăm của requirement theo anh chia sẻ được. Thì thật ra cái này mình nói thật thì boss của mình là Igor gần đây đi hội thảo nhiều mà về cái real quantum kìa, tức là quantum mà compare tất cả những cái source khác nhau vậy, chứ trap ions, silicon, single phosphor in silicon chẳng hạn, tức là tất cả các thứ combine. Thì thật ra cái quantum emitters in HBM về cái mặt mà quantum communication hay quantum computing thì nó in mid of nowhere, tức là nó không bằng ai cả, thực sự hơi bị kém. Tất cả những cái color center trên wide-bandgap materials ấy, nó không có suitable để làm any of this application, tại vì rất là nhiều cái issues caused bởi cái phonons và cái imperfection crystal. Yes, nó cause spectral diffusion, broadening này đủ kiểu các thứ, cho nên cái coherence và cái purity của nó là lúc nào có vấn đề so với lại những cái hệ chẳng hạn như là trap ions chẳng hạn. Nó có thể có 10 qubits, 20 qubits rồi mình lâu mình không coi, nhưng mà hay là superconducting qubits chẳng hạn, thì nó có thể làm bao nhiêu qubits, trong khi ngay cả cái mà the best candidate của color center so far là cái NV center, thì hồi đó cũng đang science, cũng đang nature này kia các thứ, nhưng mà kiểu như lên đến 3, ok, kiểu như là mình có NV center xong couple to kiểu như là làm quantum memory chẳng hạn thì ok, nhưng mà sau đó mình chẳng hạn mình làm upgrade lên 3 qubit rồi sao nữa, nó không có scalable được. Thì cái hệ này cũng giống y như vậy, nhưng mà có một cái application đó là mình có biết một cái nhóm ở bên Đức á, Tobias Vogel, thì họ chuyên làm về quantum QKD,
thì recently họ won một cái grant là 3 triệu euros để họ launch cái CubeSat, cái satellite CubeSat dùng cái HBN emitters để launch to space để do quantum QKD. Yes, thì cái quantum key distribution thì mình nghĩ là yes possible, hoặc là quantum sensing chẳng hạn. Để chẳng hạn recently nó có cái VB negatively charged VB thì nó có spin, có thể optically accessible spin thì dùng ODMR chẳng hạn, thì có thể dùng để làm quantum sensing. Thì nói tóm lại là chỉ có quantum key distribution và quantum sensing là hai cái hướng mà có thể đi tiếp được. Còn trong khi quantum computers với lại quantum communication hopeless. Không, thực ra có ý thêm, tức là đúng là mấy cái room temperature qubit này thì chỉ dùng được cho crypto, key distribution thôi, nó chỉ cần single photon thôi, nhưng mà cái quality của single photon rất tệ cũng không sao. Yes. Chứ còn nếu như mấy cái mà cần phải dùng cho tính toán như là qubit nó phải coherence time phải cao, đủ thời gian để flip nó đấy, rồi là manipulate nó qua coherence manipulation thì mấy cái này là không dùng được, không làm máy tính lượng tử được. Yes. Vâng, em cảm ơn. Tiếp là có cái này thì tiếp theo cái câu chuyện lúc nãy các anh đang nói về chuyện là cover art, thì thực ra đúng là em cũng cố gắng là đẩy ở nhóm em cũng cố gắng là vẽ đẹp hơn, cũng từ inspire từ công việc của anh Toàn ngày xưa. Ngày xưa khi nói chuyện bắt đầu với anh Toàn là cũng hỏi anh ơi sao anh làm cái này đẹp thế. Thế nào bây giờ về bọn em cũng tập tành gói 3D Smart rồi là Studio 4D. Thì bây giờ riêng cho giáo sư Cường là bây giờ họ charge anh 2.000, nhưng mà anh có thể được chọn với bọn em có thể thử ở với câu low short, tại vì sinh viên Việt Nam thì nói chung là 1.000 là đủ là 2 tháng lương cho các bạn rồi, nên là nhưng mà có hóa đơn được không? Phải anh Cường phải thanh toán được. Bây giờ chú hóa đơn ở Việt Nam rất dễ Sơn. Hóa đơn ở Việt Nam rất dễ. Vâng, hóa đơn thì em lo được, hóa đơn ở Việt Nam này em lo được, nhưng mà thử, tại vì nếu mà anh Toàn bây giờ là làm leader rồi thì không có thời gian, tại vì đúng cái này là mất khá là tham minh. Thì nhưng mà nếu giả sử là, hoặc là em nói vui thôi, nhưng mà nếu các anh chị cần ấy, thì bọn em có thể xử lý được ở bên phía Việt Nam, mà em có thể xử lý được các bạn ai bên cho em có thể vẽ cũng khá tốt, và em có thể gửi để anh chị chọn thử xem thế nào, một vài cái idea. Nếu anh Cường khi nào có cover art cần thì cứ tìm em nhé. Ok, bây giờ anh đang đợi buổi training của Toàn. Mọi người ai có đặt câu hỏi tiếp cho bạn Toàn? Dạ em có một câu hỏi khác. Toàn ơi, tôi thấy cậu có dùng cái polarization đó. Thì khi mà cậu dùng polarization thì cậu chỉ thay đổi cái phân cực của laser và cái phân cực của ánh sáng scatter mà cậu observe, đúng không? Ở hai hướng thôi, một cái là vertical, một cái là horizontal. Cậu có quan tâm đến việc mà cái góc không? Cái góc mà mình quan sát không? Cái angular dependence của scatter light đó. Nó có một đây giống như này nè, nó có một cái finger đây nè. Ý của Cương nói là cái radiation pattern đúng không? Hay là giống như angular distribution of scatter light. yeah, so để mình coi thì hình như là có một cái nhóm nào đó mình quên mất, trong literature họ có làm cái này và họ có map out cái angular distribution của actually nhóm của cái nhóm cũ mình với sếp cũ mình, họ dùng cái back focal plane imaging á, để họ coi cái Fourier plane của cái này, dùng high NA objective á, thì họ coi được cái angular distribution khi mà look at back focal plane. Cái đó người ta có làm rồi. Thì thật ra là nhìn dùng cái back focal plane measurement thì kiểu như nó cần confirm với lại cái observation của mình thôi, tức là nó một cái fixed linear dipole, cái permanent dipole, thì nó fit với cái behavior khá well.
Tôi đang nghĩ là nếu mà để cứ quan sát được cái angular dependence thì mình hoặc là mình phải xoay mẫu hoặc là mình phải thay đổi vị trí của cái detector, không phải à? Mà đây là cậu No. bảo dùng objective và Ờ, thế thì sao mà mình chưa thu được cái angular distribution của nó mà 360 độ nhỉ? Tôi chưa hình dung ra. Không đến 360 độ đâu, nhưng mà ý là mình dùng 2NA á, nhưng là mình dùng oil immersion lens chẳng hạn, ví dụ như là 1.4 NA objective lens chẳng hạn. Sau mình đặt cái camera EMCCD, phải EMCC thì mới đủ sensitive, right at the back focal plane á, thì mình sẽ coi được cái angular distribution. Bởi vì thật ra nó không phải là nó không phải là 360, nhưng mà cái angle nó khá là lớn, hình như là bao nhiêu nhỉ, 120 degree hay gì đó, cái solid angle á. Thì mình có thể coi được cái pattern của cái thằng single dipole moment. Ok, NA cậu đang nói đó là một 1/4 à? 1/4 à? Ờ, 1/4 nó là 0,25 đúng không? 0,25 thì cái góc hình như không biết có bạn nào nhớ mà mình không có Không, tức là ví dụ như là cái đấy thì do objective thôi. Nếu như mà Yes. mình dùng ở in A thì có thể dùng đến tức là 0,9, 0,8, tức là lên khoảng 60 độ được. Thế còn nếu như mà image nói thì thậm chí NA còn lớn hơn 1.2, 1.3, tức là góc rất là to. Thì còn thì như vậy là tức là mình collect được từ rất nhiều angle, thế xong sau đấy mỗi cái angle đấy thì mình sẽ xem nó vào một cái điểm khác nhau ở trên cái sensor. Thế bằng thì cách xem đấy như nào thì chính là bạn toàn nói là dùng cái back focal plane imaging ấy. Tức là mỗi một góc phải ứng với một điểm ở trên sensor. Thế còn nếu mà không mình làm imaging bình thường thì mỗi một vị trí ứng với một điểm sensor, như chụp ảnh bằng camera bình thường thì là mình thấy là mỗi một điểm trên sensor ứng với một vị trí x y. Nhưng mà bây giờ dùng cái back focal plane thì mỗi một điểm trên sensor thì cái x ky tức là với một cái góc image ra. Thế như vậy có thể là image và single shot measurement sẽ có thể đo được luôn, sẽ là nhà thì không phải dùng cái quay detector hay là cái quay hay là xoay mẫu. Với cái đấy thì là khá là mất thời gian. Đúng rồi. Thế thì dùng cái image nha. Thế thì em bởi vì em cũng quan tâm cái này mà em cũng chưa đọc nhiều về nó lắm. Ok, thế thì mình dùng image. Thế thì mình dùng một cái objective ở ngay chỗ cái mẫu của mình đúng không? Sau đó thì objective thì mình sẽ có cái chùm collimated beam. Sau đó mình dùng một objective khác, mình focus on the detector. Thì ví dụ như cái quang sai hay là này kia nó có bị ảnh hưởng vô đúng không? Em nghĩ thế. Tức là cái detector của em chỉ cần dùng lens thôi, quan trọng là cái objective để mà em collect out ra được là góc tốt. Thế còn sau đấy thì em lại dùng cái lens thứ hai để mà image cái back focal plane của cái objective. Thì đại loại như kiểu em có cái mẫu như này, objective của em ở đây, Dạ, đúng rồi. image ra rất nhiều góc đấy. Dạ. Thì cái back focal plane nó nằm ở đây. Thằng này tương ứng với cả cái f mu của objective của em. Thì em dùng một cái thằng lens khác để nó image cái điểm cái plane này vào trong cái plane của thằng detector của em. Đấy, thì như vậy là mỗi một cái góc nó sẽ ứng với cả một điểm ở trên detector. Thì cái này chỉ là cái lens thôi, mà cái tiêu cự của lens thì chọn sao cho là so với cái tiêu cự của objective để sao cho là cái độ phóng đại nó phù hợp với cả kích thước của sensor. Thì cái này thường là dùng quang hình học cũng được. Dạ, đúng rồi, em cũng hiểu. Ok, cảm ơn Toàn và cảm ơn anh Sơn. Anh Cường lại giơ tay tiếp đúng không ạ? Thế à? Anh đang thử không biết giơ tay bấm chỗ nào. Thế Toàn ơi, anh Cường hỏi gì đâu ạ? Anh hỏi Yes. tại vì Sơn nói cái chỗ đấy lúc đấy nó bảo là nó là NA, thế nhưng mà NA thì nó chỉ là một cái effective, cái lambda của mình nó giảm xuống thế nó gọi là NA thôi, chứ còn nếu mà nói về angle thì nó vẫn thế, em vẫn chỉ collect được đến một certain angle thôi, làm sao lớn hơn 1 được đúng không? Nhưng NA thì khi mình nói NA lớn hơn 1 thì có nghĩa là effectively là cái lambda nó nhỏ đi. Đúng không? Chứ không phải là angle. Không, thực ra cái này bởi vì anh thay đổi cái môi trường. Đúng rồi. Thành ra là câu chuyện là nó chỉ là
Đúng rồi, tức là bây giờ cả anh mua được cả cái objective của bọn Leica mà bán. Thường khi mà mình NA mà khi mình mua ống kính máy ảnh thì nó lại không bằng cái, nó lại ngược lại với cái này, tức là một trên cái NA của mình, tự nhiên là độ mở của ống kính mình mua là 1.2 chẳng hạn, thì như vậy nghĩa là NA là 1/1.2, thì bọn Leica đã bán 0,95 Nautilus, đó bảo là sáng hơn cho màn nêm. Thì như vậy là tức là như vậy là tính kiểu gì nữa, đúng như anh nói, tức là nó chỉ là effective thôi, nhưng mà nó cũng tăng cái weight factor lên khá là cao. Rồi nếu như mà weight factor thì là xịn, thì không dùng góc mà chuyển ra dùng weight factor ấy, thì anh có thể anh visualize được weight factor mà bình thường nó là below the light cone, bây giờ mình extract ra được. Nếu mà không dùng góc đâu mà dùng cái KX hay KY ấy, thì cái conversion này là cũng thì em increase KX KY tại vì em reduce the lambda, thì tức là em tăng frequency lên thôi, đúng không? Cool. Toàn ơi, cho mình hỏi mấy câu, chắc là mọi người cũng hỏi nhiều rồi. Thì mình xin phép hỏi. Thứ nhất là em có nói về cái resonance excitation ấy, thì lúc đầu cái đầu tiên thì bảo là nó có rất nhiều cái tín hiệu của laser scattering mà kể cả dùng cross polarization không kill được hết. Thế nhưng mà về sau đấy thì nhắc đến những cái thí nghiệm sau, cái kết quả sau mà dùng resonance excitation thì đấy đo rất là đẹp. Như vậy là cái vấn đề mà về laser scattering thì xử lý được hay là như thế nào? Tức là anh nói là cái lúc sau là đo rất là đẹp, là cái lúc sau germanium vacancy đúng không? Vậy đúng, lúc sau em không nhắc gì đến cái vấn đề lúc trước này. nữa. Em bảo vậy. Em scanning laser ấy. Yes, cái sau này á thì là không phải với HPN emitters. Cái sau này á, là germanium vacancy, thì em có nói là cái germanium vacancy này nó có inversion symmetry, cho nên nó được protected from spectral diffusion. Cho nên về group theory á, cái khi mà anh apply cái electric field đó, a single electric field, thì nó không có interact để shift nó không có interact với cái orbital nữa. Không, ý Trong khi anh nếu mà hỏi anh là có cái thí nghiệm thì spectral diffusion. không phải cái liên thí quan nghiệm đến đầu spectral tiên diffusion, mà là anh đã nói về cái resonance excitation ấy, là em bảo là nó bị rất nhiều cái mà em không filter hết từ laser. Tức là khi mà em đặt cái laser mà đúng đây này, thì như vậy là cái emission này nó bị ảnh hưởng, thằng laser này nó rất là mạnh, thì mình không filter out hết được. Thì cái về sau em có xử lý được cái đấy không? Thì không cũng vẫn không được anh. Tức là cái khi mà mình try á, cái sample nó phải cực kỳ là flat, với lại cái những cái polarization optics á, chẳng hạn như cái polarization cube này kia các thứ, hay là cái filter này kia, hình như là nó có một cái manufacturing ở bên Đức á, nó làm rất là cộng rất là nhiều thứ, cộng với lại cái optic system của nó rất là phase stable, thì nó mới đạt được extinction ratio kiểu như là -7 hay -8. Thì trên thế giới á, theo em biết á, chỉ có một vài nhóm là nó có thể làm được achieve cái đó thôi. Một trong những nhóm đó là Mite Atatürk ở UK, thì chắc anh biết rồi, một trong những siêu sao về quantum optics đấy. Thì ông đó chuyên nghề làm cross polarization. Nhưng mà nhóm em thì cho đến giờ thì cái -5 là đứng tại chỗ luôn, cứ bị scattering, không cách nào mà được -7. Yes. Ngày trước PhD của anh làm resonance excitation của quantum dot mà, thành ra là anh cũng hiểu. Nhưng mà cái mẫu anh là flat đúng không? Cái mẫu của anh là flat, và anh không dùng cross polarization, anh excite in plane, xong collect out of plane. Thì như vậy là mình đấy, thì như vậy là mình excite nó guide được trong cái waveguide, tức là cái mẫu nó phẳng nó như này, thì mình excite như này, thì mình collect chỉ lại collect out of plane này. Nhưng mà anh cũng rất mắc tiếc là cái slide sau của em thì lại cái G2, em đọc slide tiếp theo, cái G2 em đo được khi mà resonance excitation, bởi vì nếu như mà có scatter của laser nhiều như vậy thì làm sao mà đo được G2 nữa, bởi vì là cái em explain chắc là em chưa explain rõ. Em có nói cái cross polarization em làm không được, cho nên em mới chuyển qua làm filter, thì em collect phonon sideband. Ok.
em scan cái zero phonon line nhưng mà em collect phonon sideband. Ok, phải. Có hỏi em một câu nữa tức là về cái Japan vacancy, do là em có cái inversion symmetry nên là nó không bị spatial diffusion, nhưng mà lúc sau này em có nói thêm là nó có rất nhiều cái strain effect. Đấy thì cái strain effect này nó có break cái inversion symmetry không hay là nó vẫn Yes. Khi mà có strain, nó break cái inversion symmetry. Đấy. Thì như vậy là khi mà tại vì anh cứ tưởng tượng đi, giống như là cái rồi here giống như nó đang đối xứng như thế này đúng không, mà cái strain nó chỉ cần shift ra một chút thôi, nó sẽ mất cái tính đối xứng, và khi đó cái interaction với lại cái electric field nó khác, nó không còn immune to cái stark shift nữa. Nhưng mà bên em cũng bảo là em cần phải có strain để mà em có thể distinguish được cái defect này với cả cái defect khác để mà có thể isolate được. Thì khi đấy thì như vậy là vẫn có, khi mà em đã có strain để mà em dùng strain để mà em handpick một cái thằng defect rồi thì như vậy là nó sẽ consequently nó vẫn sẽ có một chút spatial diffusion do là cái inversion symmetry nó bị break. Yes, slightly bit, yeah, exactly, yeah. Thì bởi vậy cho nên anh nói một cái là em muốn nói thêm, tức là trong cái community này á, đó là lý do tại sao mọi người muốn achieve very low strain, tức là as low strain as possible và control được cái defects concentration, tức là chỉ là one defect per diamond chẳng hạn, và extremely low strain. Thì thật ra về fabrication mà nói thì khá là khó achieve được cái này, nhưng mà khi achieve được cái này thì cái coherence sẽ rất là cao, cái fundamental dit nó sẽ rất là tốt. Dĩ nhiên là nếu mà compare với lại epitaxial quantum dots mà anh do kiểu như là pi pulse kia cái thứ thì vẫn là kiểu như là cháu thôi, hàng cháu chắc thôi chứ cũng chưa tới đâu. Thế còn đúng rồi, có một câu hỏi này nữa. Cái này thì là liên quan đến SBN defect, tức là ngày trước anh có thấy Igor có một paper, từ đây là paper mà favorite của anh về cái defect này, nhưng mà tức là tự nhiên lại có một loại defect trong SBN mà nó uncouple với thằng phonons để mà nó có được Fourier limits ngay cả room temperature, tức là em đo line time với cả đo line width thì thấy được là hai thằng ấy là thằng nọ bằng 2 lần thằng kia. Đấy thì cái bài đấy thì như vậy là nó overcome được tất cả những cái vấn đề về spectral diffusion này, rồi là lại còn phonons các thứ thì không hiểu là cái hỏi Toàn thêm một chút vì cái paper đấy paper duy nhất claim về cái đấy, còn cái paper khác nữa thì là follow up nhưng cũng là của cái đấy, thì không hiểu là cái loại SBN effect đấy nó có gì đặc biệt, và cái thứ hai nữa là có thực sự là tin được cái kết quả này không? Em thì em nói thật là em từ cái nhóm ra nhưng mà em không tin được bạn, em không tin được, tại vì practically nó kiểu nó doesn't make any sense, kiểu như cái thể loại là cái team đó là có một cái ông rất là strong về theory, Marcus Doherty, thì ông này rất là một trong những cây gạo cội về kiểu như envy theory á, thì cho nên ông này ông viết rebuttal rất là ghê, cho nên là khi lúc phản biện á thì là cái team mà reviewer chịu không nổi, cho nên cuối cùng phải chấp nhận thôi, kiểu như là cứ đưa tới thì cứ phản biện đến cuối cùng không nói được gì nữa thì accept thôi chứ biết sao. Không, nhưng mà đấy là hồi cũng anh cũng interesting, là kết quả rất là strong nhưng mà chỉ được PRB rapid share rapid com, tức là có nghĩa là rất là questionable, vì nếu mà kết quả strong như thế anh nghĩ là phải xứng đáng đây trừ physics hoặc gì đó, nhưng mà không được thì chứng tỏ là cũng questionable. Nhưng mà lúc đầu là thật ra cái backstory behind nó là chỉ trong trang này biết trang có rận, đó là hồi đó đầu là submit, đội này là submit science cơ, năm trước submit science xong rồi argue 6 tháng 5 trời gì đó, nhảy từ science qua nature physics các kiểu, không biết vào bao nhiêu tay journal, cuối cùng ended up với PRB, thì cãi nhau vài tháng thì cuối cùng được accept, nhưng mà tức là rất là nhiều vấn đề, tức là
các reviewers người ta không có convince. Chỉ có điều là mỗi lần mà không convince thì cái team này lại làm thêm thí nghiệm, kiểu ok bây giờ tôi làm thêm thí nghiệm này để chứng minh cái thứ, kiểu như là chứng minh loại trừ á, kiểu như tôi đã làm thí nghiệm này là tôi đã cover cái weaknesses này kia các thứ, bây giờ anh còn câu hỏi gì nữa không, thì kiểu như là không hỏi được thì accept. chứ nếu như mà cái đó là thật đó nha, thì cái application em nói là phải solid state quantum emitters chắc là rising star immediately, tất cả mọi người đều dùng quantum emitters in solid state hết. Nếu mà là thật, em thì em tin tưởng, tức là em read thì thấy nó make sense về cái mảng mà giống như là cái logic với lại cái model everything make sense, nhưng mà practically em nghĩ doesn't make sense. Ok, không thế thì coi như là cảm ơn Toàn đã cho insight, thì hồi đấy đọc paper đấy thì thấy kiểu wow factor rất là cao, tại sao kết quả nó nhưng mà giải thích thì rất là hand waving. Nhớ là cái hình vẽ theory thực ra lại chỉ là chẳng có theory gì cả, chỉ có cái hình vẽ và tôi đoán là như này. Ok, chắc là cũng không có câu hỏi gì thì câu hỏi từ bạn Toàn nữa. Các bạn mọi người khác có đặt câu hỏi gì cho Toàn không ạ? Cái single photon thì nó có sáng lắm không Toàn? Nó đo nó có chết không, đâu đo lâu nó có hỏng không? HBN emitters hay là diamond emitters thì nó rất là stable, đa số là không, anh có thể đo hàng giờ hàng tháng không chết được, tại vì mà không cần phải vacuum và kiếc gì hết đúng không, cứ ngoài môi trường bình thường thôi, như môi trường bình thường thôi. Tại vì cái căn bản là nó được trap in cái very strong bonding của cái materials này, cho nên nó encapsulate, nó shield tất cả những cái effect bên ngoài, cho cái strong bonding nó protect được. Còn trong khi những cái mà thể loại khác á, thì chẳng hạn quantum dots thì nó không có được cái advantage đó, cho nên colloidal quantum dots nó hay bị by cái spectral diffusion này, bleach này kia, hay là single molecule sẽ die chẳng hạn, thì nó rất là thường bleach. Có cái thằng này thật ra một trong những cái đặc điểm mà tại sao người ta vẫn còn do research về cái solid state quantum emitters là cái stability thì rất là good, đó là một trong những điểm mạnh. Yes. Coherence thì rất là crap. Yeah. anh làm với colloidal quantum dot từ năm 2008, làm cũng G2 measurement các thứ xong rồi, sợ luôn đến giờ chưa làm lại. Ông Sơn ông hôm nọ ông gạ làm lại thì chưa biết là con làm lại không. Không, đây là gạ xin tiền lại thôi chứ còn làm nó mỗi lần đo bệt lắm, nó cứ đo được tí nó lại xịt mất rồi. Thôi nếu mà được thì chúng ta lại quay về HPN. Em có một cái anh hình như anh là làm cùng với lại anh Tùng đúng không? Anh Tùng cái bài mà strong coupling ấy, room temperature strong coupling. anh làm cùng với anh Tùng, anh cũng rồi không cái bài đó rồi rốt cuộc được accept chưa? đang review ở Nature Physics, nhưng mà Toàn hỏi câu hỏi về defect thôi, không có câu hỏi về optics này, khá funny, là đại loại là chắc là pass thôi, bởi vì Igor rất là aggressive, là Igor lần đầu tiên. nhưng mà thực ra anh cũng bài đấy anh cũng bảo với Tùng là anh cũng không tin tưởng kết quả đấy đâu, tại lại là anh làm lý thuyết bài đấy mà, thì anh bảo là giải thích thì anh giải thích được thôi, nhưng mà đấy chỉ là một trong những cái giải thích thôi, thì còn có những cái giải thích khác là những kết quả nó không make sense. Nhưng mà về mình làm lâu một cái vấn đề anh thì mình biết là cái xác suất để mà cho cái giải thích của mình nó đúng nó thấp hơn khá nhiều. Thế còn mình cứ nghĩ là reviewer sẽ hỏi kỹ hơn về cái phần photonics, thế nhưng mà cuối cùng reviewer lại vừa phát hiện ra cái viết cái phần defect đấy là viết cũng không cẩn thận, tức là cái người viết tức là thành ra là hỏi nhiều về defect, nhưng mà chắc là cũng sẽ pass rồi, vì Igor rất là aggressive, hiếm khi thấy người aggressive như vậy. tôi thấy lý thuyết ông Sơn chả ai dám hỏi cả Sơn. anh nhiều PRL quá, nhìn đếm không hết, ai mà dám hỏi.
Mà cho em muốn hỏi quickly một cái điểm nữa. Em thấy cái topic mà về room temperature strong coupling của cavity và emitters nói chung á, nó vẫn là rất là hot topic và vẫn rất là nhiều cái debate là whether có một cái case mà nó kiểu như là really confident mà mọi người thấy được ok, chẳng hạn như là hệ plasmonic room temperature và strong coupling effect thì vẫn chưa thấy, tức là có một số cái bài plasmonic là cái questionable nhất, bởi vì là khi mà em nhìn thấy two peaks ấy, không có nghĩa là một peak là do plasmonic resonance, một peak là do emitter, mà đôi khi nó là cái deep của cái như của EIT thì em nhìn thấy như vậy, thành ra là dân đo mà dùng plasmonic cứ nhìn thấy two peaks thì claim là như vậy, là và follow cái two peaks thì nhìn thấy giống như anti-crossing ấy. Thì đấy là questionable. Nhưng mà hình như là cũng có nhiều paper ấy, nó cũng xử lý được cái đấy, nhưng mà anh cũng không làm về plasmonic nhiều, nhưng anh đọc thấy thế là debate nhiều. Thế còn về cái hệ mà anh Sơn, em nghĩ là cái này là chuẩn nhá, cái này chuẩn nhá, cái trong cái survey lattice resonance của thằng là plasmonic là chuẩn anh nhá. Chắc chắn là tạo thành là hai đấy, tức là ban đầu là nếu mà giả sử anh chưa có quantum emitter, tại vì anh cũng sẽ tạo được một cái bandgap dựa vào diffraction đấy, thì nó continuous rồi chưa, sau đó thì anh đưa cái thằng emitter vào thì nó sẽ tạo ra thành nó tách được thành hai, và void crossing thì nhưng mà cái trong cái surface static resonance ấy là strong coupling của cái photonic về rất nhiều emitter, còn cái mà Toàn đang nói là single emitter thì đúng là rất là question. Đấy, cái single emitter là cái mà questionable. Nhưng mà thế còn hệ mà làm được hệ mà không dùng plasmonic và hệ mà dielectric thì hiện nay là chưa ai làm được, bởi vì là dielectric thì vấn đề là cái mode volume nó to, plasmonic thì là gì, là Q factor thì bé nhưng mode volume lại bé. Mode volume thì bé. Yes. Đấy, thế còn lại thằng dielectric thì Q factor có thể to nhưng mà mode volume cũng to. Đấy, thì còn cái bài mà làm và thằng dielectric thì phần lớn là cái field này confine ở trong cái dielectric particle. Yes. Chưa không phải là đấy leak ra ngoài. Đấy, thế còn nếu có leak ra ngoài nó nhỏ, quá nhỏ so với cả cái phần enhance của thằng plasmonic ở bên phía rìa của nên em nghĩ là đấy là cũng khác biệt. Đấy, thì bài làm với Tùng với Igor ấy là dùng là dielectric nhưng mà dùng cái gọi là Baltic là con trên nhầm ấy, thì là Q factor là theoretically là bằng vô cực, volume thì to nhưng mà vô cực trên to thì vẫn coi như xem là rất tốt, đúng không? Nhưng mà thực ra anh cũng không believe cái kết quả đấy em nghĩ là cái Q factor to ở đây, nhưng mà cái Q factor này nó lại giam trong cấu trúc. Đấy, không phải là, và nó chỉ là cái phần mà nó leak ra ngoài chỉ là một phần nhỏ, đúng không ạ? Thì đấy là em hiểu là cái vector, nhưng mà đấy là trong cấu trúc, nhưng mà mình cần nó phải ở phía ngoài để nó tương tác với vector. Không thì tất nhiên là Tùng chế tạo cái simulation ra thì thứ nhất là cái thằng HBN nó cũng rất là mỏng, thành ra là nó chỉ có một chút, thành ra là phủ lên trên, mà cái dielectric của Tùng ra index cũng không to lắm, nó bằng titanium dioxide, chính là field nó leak ra ngoài cũng nhiều, mà chọn cái field thì về mặt nguyên tắc là phải. Nhưng mà có cái là hỏi, tức là chưa làm luôn được strong coupling mà bỏ qua percent, bỏ của weak coupling, đây giống như kiểu là tiến lên chủ nghĩa xã hội mà bỏ qua tư bản chủ nghĩa. Thành ra là mình thấy là ấy, bởi vì giống như thằng plasmonic là nó phải làm được percent rất lâu rồi nó mới đi đến strong coupling, đúng không? Đây đằng này là mình có luôn được strong coupling, tức là bao giờ một hệ bất kỳ bao giờ cũng phải đi từ percent của weak coupling trước, xong mới đến được strong coupling. Thì cái strong coupling là cái khó nhất. Thì đằng này là thấy là một phát đi thằng strong coupling mà bỏ qua percent ấy, thì thấy là mình cũng thấy questionable. Nhưng mà somehow nữa là có thể là paper sẽ được pass, nhưng mà mình cũng khá là bản thân cảm giác là đáng lẽ review phải hỏi nhiều hơn để mình làm lại thí nghiệm cụ thể hơn để mà mình tự convince bản thân mình, chứ mình cảm thấy là cũng chưa convince được. Thế là khi mà paper vẫn ra ngoài nhưng là vẫn chưa khoái, đúng không? Paper của Ao vẫn chưa được khoái. Tại vì trong cái bài đó là cái BIC á, cái BIC á,
cái confinement của nó đó cũng đâu có nhỏ lắm đâu đúng không? Tại vì nếu cái confinement mà nó very very small, kiểu như là nanometer scale á, thì cái probability mà cái emitters, HBN emitters mà nó land on một cái confined spot là nó very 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 low. Không, bởi vì là ở đây em hiểu là cái photic mode là không những nó chỉ có một pillar mà nó có hàng nghìn cái pillar xung quanh tạo thành cái collective mode, cho nên là cái mode volume nó không phải chỉ có single pillar, mà mode volume là tính là phải có hàng nghìn cái pillar xung quanh. Tức là em thì như vậy là cái volume rất là to luôn. Em có thể hiểu cái đó, nhưng mà nếu mà anh tính tổng diện tích á, tức là tính tổng cái active area mà anh gọi là cái mode volume này nè, trong tất cả cái đó divided by normalize nó với lại tất cả cái diện tích đó thì nó vẫn là con số rất là nhỏ đúng không? Theo cái hotspot của nó thì không khỏe bằng plasmonic được đâu. Tức là nếu mà tính kiểu hotspot tức là em tính theo kiểu là thằng field mà nó tức là ánh sáng nó distribute ra xung quanh, em tính xem là như vậy là cái lượng ánh sáng mà max ở đâu ấy, thì cái chỗ đấy thì để em nhét thằng emitter vào đấy. Nếu như mà nhét siêu ấy, thì cái đấy nó cũng không cao được bằng, tất nhiên không thể bao giờ hotspot không bao giờ đọ được với cả bow tie hay là các thứ của plasmonic đấy. Thì nhưng mà cái đúng là cái là room temperature strong coupling. Anh Cường cũng có một tiền làm với Pháp một cái đề tài về room temperature strong coupling đúng không? Đấy, chạy đâu mất rồi. Đấy thì là vẫn làm cái rất là hot mà thực ra chưa chắc đã tốt cho quantum applications bằng weak coupling, bởi vì là percent là tốt, percent là accelerate lên, thì ra là mình có thể tính toán được nhiều operation hơn. Chứ còn strong coupling thì tạo ra quantum state mới, nhưng mà về direct application này chưa chắc đã tốt bằng percent. Là percent còn reduce ra lifetime này, còn có thể là làm cho cái home ended nó sâu hơn nữa, nếu mà giữa cùng với cả cái current time thì tất cả những cái hệ mà major cho quantum optics ngày trước là họ chỉ là show off dùng strong coupling thôi, nhưng mà bây giờ khi mà làm ứng dụng thật chẳng hạn như là chỉ đa phần là chỉ dùng operate ở with coupling để mà tăng signal lên rồi tăng collecting lên thứ thôi. Thế sắp tới Toàn có những hướng nghiên cứu gì mới về perspective như nào? Em thì em cũng muốn chia sẻ với anh với lại mọi người là thực ra cái environment ở Úc này nó hơi đặc biệt, tức là cái thằng ARC ấy, cái mà funding chính của em á, nó thích applied research. Đó là lý do tại sao mà em step more and more on cái nanoscale sensing, mà kiểu như là move away a little bit from physics. Nó có nhiều lý do, chẳng hạn như là lý do thứ nhất là em không có cái thiết bị giống hồi xưa em ở với Igor, em không có cái expensive cryostat để mà làm quantum optics chẳng hạn. Cái thứ hai đó là về vấn đề funding, tại vì nếu mà ở đây mà làm fundamental physics á, rất là khó kiếm funding, trừ khi nào là mình là một cái tay gạo cội nào đó thôi, chứ còn kia tôm táp mà đi làm fundamental thì thôi không không cấp. Anh phải ra một cái sản phẩm gì đó hay là một cái potential, tức là phải có một application gì rõ ràng, chứ còn kiểu tôi muốn làm strong coupling room temperature thì thôi đánh rớt luôn. Nhưng mà như vậy là cái next step là như nào, rồi những cái mà project em sắp làm là có những cái gì? Thì em muốn focus on cái việc là kiểu như là dùng làm nanoscale sensing, kiểu như là temperature, electric field với các thứ ở kích thước nano, thì dùng không chỉ là quantum emitters mà những vật liệu khác như active materials, chẳng hạn như 2D materials hay là perovskite, các kiểu. Nhưng mà hướng về cái hướng ứng dụng cho sensing, nanoscale sensing hơn. Còn nếu mà có thời gian mà có funding thì chắc mò lại làm chút physics. Hey, cảm ơn Toàn. Mọi người có ai có muốn trao đổi với Toàn tiếp không? Còn chắc là nếu như mà không ai
hỏi gì nữa thì thứ nhất là cảm ơn Toàn rất nhiều về buổi trao đổi ngày hôm nay và chương trình rất là inspirational, và trao đổi sau đấy nữa thì có rất nhiều insight có thể biết thêm được, xem mà không chỉ là cái feel làm như nào mà còn cả cách mà Còn biết là trong trang nó có rận nữa cơ. đây vẽ hình là cho đẹp. Cái buổi nói chuyện này thì như các bài khác thì đã được Cương record lại và sẽ upload lên trang của group. Thế còn sau buổi này thì nếu như ai mà có muốn hợp tác với Toàn hay trao đổi gì thêm thì có thể viết thư cho Toàn. Vậy chắc là hôm nay mình kết thúc ở đây. Cảm ơn Toàn rất nhiều. Cảm ơn anh, cảm ơn mọi người. Cảm ơn anh Toàn nhé. Toàn, cảm ơn anh Sơn, Cương. Chào tất cả mọi người. Mọi người